Ngọc Anh xin chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Giới quan sát cảnh báo dấu hiệu cho thấy Trung Quốc đang lên kế hoạch điều lượng lớn tiêm kích tàng hình đến sát Biển Đông. Ông lớn châu Á đang mưu tính điều gì? Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, Philippines lắc đầu cho rằng các cuộc đàm phán về quy tắc ứng xử trên Biển Đông giữa Trung Quốc và ASEAN rồi cũng sẽ chẳng đi đến đâu. Tại sao là như vậy? Trong khi đó, Trung Quốc đang dùng chiến thuật nằm gai nếm mật, dốc tiền đầu tư vào Campuchia để mượn tay nước này, thúc đẩy thỏa thuận có lợi cho mình với ASEAN. Thực hư ra sao? Giữa lúc các nước quanh Biển Đông đang đau đầu đối phó với Trung Quốc, Ngoại trưởng Mỹ đã đưa ra cam kết vững như bàn thạch dùng sức mạnh đảm bảo an ninh khu vực này. Đức cũng vừa điều tàu chiến đến Biển Đông sau 20 năm vắng bóng. Ở diễn biến khác, Trung Quốc kêu gọi xây dựng luật pháp quốc tế về phát triển vũ khí trí tuệ nhân tạo. Mỹ tiếp tục thẳng tay trừng phạt Trung Quốc vi phạm nhân quyền bằng luật cấm nhập khẩu từ Tân Cương. Có phải Trung Quốc tác động làm đổ bể thương vụ tiêm kích F-35 giữa UAE và Mỹ? Một số tin tức đáng chú ý khác, Pháp cảnh báo nỗ lực hồi sinh thỏa thuận hạt nhân Iran đã đến cuối con đường. Ở cuối bản tin xin mời quý vị tìm hiểu về bánh kem vị tảo, món ăn đầy màu sắc giúp chống lại biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, Trung Quốc đang sản xuất hàng loạt tiêm kích tàng hình J-20 tiên tiến, vốn được mệnh danh là rồng lửa. Đáng chú ý, số lượng lớn chiến cơ này sẽ được chuyển giao cho đơn vị không quân chịu trách nhiệm về Biển Đông. Giới quan sát cho rằng chúng sẽ đảm đương vai trò chiến đấu nhiều hơn là huấn luyện. Hôm 10 tháng 12, truyền thông nhà nước Trung Quốc tuyên bố các công ty công nghiệp quốc phòng nước này đang tăng tốc sản xuất chiến cơ J-20. Đơn vị này đang đẩy mạnh chuyển giao các máy bay quân sự J-10 và J-20 trong quý 4 năm 2021 do nhu cầu của lực lượng không quân rất lớn. Scramble, một tạp chí hàng không châu Âu hé lộ một chiếc J-20A của Quân đội Giải phóng Nhân dân POA đã được phát hiện bay thử nghiệm từ cơ sở sản xuất Hun Tianba ở thành đô. Số series là 61162 trên đuôi của chiếc phản lực này cho thấy nó đã được chuyển giao cho Lữ đoàn Phòng không 5 thuộc Bộ Tư lệnh Quân khu phía Nam, đơn vị chịu trách nhiệm kiểm soát toàn bộ khu vực phía Nam Trung Quốc và Biển Đông. Ông David Santiotti, một blogger hàng không quân sự nổi tiếng, chia sẻ với RFA rằng những dấu hiệu trên cho thấy Trung Quốc đang lên kế hoạch điều động khí tài tối tân đến sát Biển Đông. Trong khi đó, chuyên gia nghiên cứu về phòng không Andrei Rublev cảnh báo động thái thay dàn Chengdu J-10C cũ nhưng vẫn hoạt động tốt bằng những chiến cơ J-20 tiên tiến, thực sự là tín hiệu bất thường. Ông cho rằng các nhà hoạch định quân sự Trung Quốc đang tìm cách tăng cường khả năng phòng không ở Biển Đông. Dàn tiêm kích được ví như những con rồng mạnh mẽ này sẽ đảm nhiệm vai trò chiến đấu hơn là huấn luyện. Ông Colin Kho, nhà nghiên cứu tại trường nghiên cứu quốc tế Rajaratnam ở Singapore lại cho rằng không cần quá lo lắng với đợt bổ sung chiến cơ lần này của Trung Quốc. Bắc Kinh trang bị hàng loạt J-20 chỉ nhằm nâng cao sức mạnh cho đơn vị tiền tuyến, đặc biệt là lực lượng đang trấn giữ khu vực biên giới đang tranh chấp giữa Trung Ấn. Được biết, J-20 Mighty Dragon là máy bay chiến đấu tàng hình thế hệ thứ 5 với khả năng tấn công chính xác. Chiến cơ này đã bay thử nghiệm lần đầu tiên cách đây 10 năm và đi vào hoạt động chính thức từ năm 2017 như một phần trong kế hoạch hiện đại hóa quân đội của Trung Quốc. Vẻ ngoài của J-20 giống với F-22 của không quân Mỹ, nhưng các chuyên gia quân sự cho rằng máy bay chiến đấu của Mỹ vẫn vượt trội hơn nhiều. Janes, một công ty tình báo toàn cầu cho biết tại Air Show China 2021 vào tháng 9, POA lần đầu tiên tiết lộ một biến thể mới của J-20A được trang bị động cơ được phát triển trong nước. Có vẻ như máy bay J-20A mới được trang bị động cơ turbofan WS-10C do Trung Quốc phát triển trong nước, thay thế cho động cơ dòng Saturn AL-31FN do Nga sản xuất ban đầu. Giới quan sát ước tính có khoảng 50 đến 60 chiếc J-20 đang được sử dụng. Việc chuyển đổi từ động cơ nhập khẩu truyền thống sang động cơ bản địa cho phép Trung Quốc sản xuất hàng loạt máy bay chiến đấu. Tuy nhiên, vẫn chưa rõ số lượng chiến cơ nước này dự định sản xuất là bao nhiêu. Gần đây, lực lượng không quân POA đã triển khai một loạt máy bay quân sự trên bầu trời Biển Đông. Một số máy bay ném bom chiến lược H-6J cũng đã tiến hành cuộc tập trận bắn đạn thật, thả bom và đặt mìn trên biển và trên các đảo. Giữa lúc Trung Quốc có những động thái đáng quan ngại ở Biển Đông, Philippines, quốc gia từng tức nước vỡ bờ, đâm đơn kiện Trung Quốc tỏ ra bất lực. Ngoại trưởng nước này vừa chua chát cho rằng các cuộc đàm phán về Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC giữa Trung Quốc và ASEAN rồi cũng chẳng đi đến đâu.
Trong một tuyên bố đưa ra tại Hội nghị Ngoại trưởng G7 và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN tại Liverpool, Vương quốc Anh, Ngoại trưởng Teodoro Locsin Jr. tỏ ra không lạc quan với kết quả của các cuộc đàm phán COC. Dù là điều phối viên quan hệ đối thoại ASEAN, Trung Quốc giữ vai trò dẫn dắt tiến trình đàm phán để đạt sự đồng thuận giữa các bên, Philippines phải thừa nhận là các cuộc thỏa thuận sẽ không đạt được tiến bộ đáng kể. Trái lại, phía Bắc Kinh cho rằng các cuộc tham vấn COC đang tiến triển và nước này sẵn sàng cùng ASEAN đạt được đồng thuận về các quy tắc ứng xử trên Biển Đông. Tuy nhiên, điều Trung Quốc nói không đi đôi với những gì họ làm. Dẫn chứng tiêu biểu là việc Bắc Kinh bác bỏ phán quyết của Tòa trọng tài thường trực PCA trong vụ kiện do Philippines đưa ra vào năm 2016. Trong đó, tòa tuyên bố Trung Quốc không có các quyền lịch sử dựa trên cái gọi là bản đồ đường chín đoạn. Bên cạnh đó, tòa cũng bác bỏ các yêu sách của Bắc Kinh ở vùng biển từ các đảo nhân tạo mà nước này xây dựng trái phép ở Trường Sa. Đồng thời, Trung Quốc bị phán quyết gây tổn hại nghiêm trọng đến môi trường biển, làm gia tăng các tranh chấp ở Biển Đông. Trong quá trình đàm phán COC với ASEAN gần đây, Trung Quốc kêu gọi các nước loại bỏ sự hiện diện của các bên không liên quan đến Biển Đông như Mỹ và các đồng minh. Giới quan sát cho rằng phản ứng của Trung Quốc đã trực tiếp thách thức trật tự toàn cầu dựa trên luật lệ. Trước những động thái ngang ngược của Bắc Kinh, ông Locsin đã tái khẳng định tính cấp thiết và tầm quan trọng của COC, đồng thời nhấn mạnh sự hiện diện của các cường quốc bên ngoài như Mỹ là vô cùng quý giá để cân bằng cán cân quyền lực trong khu vực. Ông bác bỏ mọi động thái ngăn chặn sự can dự của nước ngoài theo tiêu chí mà Trung Quốc đề xuất với ASEAN. Theo giới quan sát, xúc tu của Trung Quốc đang ngày một vươn dài, Campuchia lại đang là quốc gia cam tâm tình nguyện vịn chặt vào vò bạch tuộc ấy. Theo trang East Asia Forum, sự can thiệp của Bắc Kinh đang tác động tiêu cực đến nền chính trị Campuchia, đẩy Thủ tướng Hun Sen ngã hẳn sang chủ nghĩa độc tài. Đất nước Chùa Tháp ngày càng bị cô lập với cộng đồng quốc tế và khó thoát khỏi cảnh lệ thuộc vào ông lớn châu Á trong một sớm một chiều. Theo trang East Asia Forum, dưới sự hậu thuẫn của Trung Quốc, ông Sen đã duy trì quyền kiểm soát chính trị và có các bước đi độc đoán dần tự cô lập Campuchia với Mỹ, Liên minh châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc và nhiều tổ chức phi chính phủ có hoạt động tại quốc gia này. Do đó, chính quyền ông Sen phải dựa vào sự viện trợ của Trung Quốc. Trong 3 thập kỷ qua, bất kỳ khi nào vị lãnh đạo này bị các chính trị gia đối lập chống đối hoặc bị cộng đồng quốc tế cắt viện trợ, Trung Quốc sẽ có mặt lấp đầy khoảng trống tài chính. Đến nay, nợ của Campuchia với Trung Quốc đã chiếm hơn 25% GDP của nước này. Các khoản vay thường có mức lãi suất từ 2 đến 3%. Campuchia sẽ trả lại cho Trung Quốc theo những cách khác. Theo East Asia Forum, khi Campuchia giữ vị trí Chủ tịch ASEAN vào năm 2022, có thể nước này sẽ dành sự ưu ái cho Trung Quốc trong bối cảnh ông lớn châu Á đang muốn hoàn thành bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông theo các điều khoản của mình. Phnom Penh còn sẵn sàng ngăn chặn việc hoạch định chính sách của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á. Điều này khiến nhiều quốc gia Đông Nam Á lo ngại. Một số quan chức trong khu vực đã gợi ý rằng ASEAN không thể tiếp tục hoạt động nếu tiếp tục trao cho Campuchia quyền phủ quyết. Ngoài ra, Trung Quốc đang nắm quyền kiểm soát hơn 20% đường bờ biển của Campuchia trong một thỏa thuận bí mật nhằm hỗ trợ dự án cảng Kok Không. Bắc Kinh cũng đang đầu tư xây dựng căn cứ hải quân Dream của nước này, cơ sở trên vịnh Thái Lan dường như là trọng tâm của hợp tác Trung Quốc-Campuchia. Để đối phó với sức ảnh hưởng quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc ở Campuchia, vào ngày 8 tháng 12, Hoa Kỳ đã cấm vận tất cả hoạt động xuất khẩu vũ khí và hạn chế Campuchia tiếp cận các mặt hàng lưỡng dụng có thể sử dụng trong dân sự và quân sự, cùng các mặt hàng quân sự và dịch vụ quốc phòng ít nhạy cảm. Quan hệ của Campuchia với Hoa Kỳ bị ảnh hưởng do vấn đề vi phạm nhân quyền và sự can dự của Trung Quốc. Liên minh châu Âu cũng đã cấm hoạt động bán vũ khí cho Campuchia và đánh thuế quan đối với nước này. Bắc Kinh hiện là phương sách cuối cùng của Phnom Penh, mang lại uy tín trong sân trên trường quốc tế, cũng như những hỗ trợ quốc phòng cần thiết. Đổi lại, Campuchia là đòn bẩy của Trung Quốc trong ASEAN và cho phép nước này thúc đẩy các tuyên bố chính trị và quân sự của mình ở Đông Nam Á. Thưa quý vị, nhân chuyến thăm Đông Nam Á mới đây, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken không chỉ nhấn mạnh cam kết củng cố quan hệ với các đồng minh và đối tác ở châu Á-Thái Bình Dương, mà còn tái khẳng định sự ủng hộ của Washington đối với Đài Bắc là vô cùng vững chắc. Ngoại trưởng Blinken ngày 14 tháng 12 khẳng định Mỹ luôn nỗ lực đảm bảo khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, có thể phát triển thịnh vượng bất chấp những sức ép chính trị và mối đe dọa quân sự. Mỹ sẽ hợp tác với đồng minh, đối tác để bảo vệ trật tự dựa trên luật lệ, vốn được vun đắp hàng thập kỷ qua. Về eo biển Đài Loan, ông Blinken nói mục đích của Mỹ không phải gây áp lực cho bất kỳ bên nào, mà đảm bảo tất cả đều có quyền lựa chọn con đường riêng, thoát khỏi sự bắt nạt, thoát khỏi sự đe dọa. Người đứng đầu ngành ngoại giao Mỹ bày tỏ, Washington sẽ nỗ lực góp phần mang tới giai đoạn hòa bình, thịnh vượng nhất mà khu vực và thế giới từng trải qua.
Ông Blinken đề cập Mỹ sẽ mở rộng hợp tác với nhiều nước châu Á. Hiện Mỹ có hiệp ước liên minh với Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc, Philippines và Thái Lan. Ông Blinken lưu ý, Liên minh châu Âu EU gần đây cũng công bố chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mới, gồm nhiều điểm tương đồng sát sao với tầm nhìn của Hoa Kỳ. Vì vậy, Mỹ và EU có thể hợp tác ăn ý hơn để đảm bảo an ninh khu vực. Ông Blinken đề cập Mỹ tham gia vào hàng loạt tổ chức an ninh như Bộ Tứ Kim Cương hay AUKUS và cũng cam kết giúp xây dựng một ASEAN độc lập mạnh mẽ. Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh các mối đe dọa ở khu vực Đài Loan, Biển Đông hay rộng hơn là cả Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đang diễn biến rất khó lường. Vì vậy, kế hoạch của Washington cũng phải thay đổi linh hoạt. Ông Blinken tuyên bố Mỹ sẽ sử dụng sức mạnh, nhưng là để củng cố hòa bình ở khu vực, chứ không muốn gây xung đột. Theo chuyên gia, qua bài phát biểu ngày 14 tháng 12, ông Blinken đã tập trung nhấn mạnh vào quyền lực mềm của Hoa Kỳ, thay vì có phát ngôn quá cứng rắn, gây kích động Trung Quốc. Hôm 15 tháng 12, Đức đã lần đầu tiên điều tàu chiến tiến vào Biển Đông sau gần 20 năm vắng bóng. Động thái này cho thấy Berlin đang sánh bước cùng Washington và các quốc gia phương Tây khác mở rộng sự hiện diện quân sự giữa lúc Trung Quốc ra sức khuấy đảo khu vực để đạt các tham vọng lãnh thổ của mình. Phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Berlin cho biết, khinh hạm Bayern của nước này đã bắt đầu quá cảnh qua Biển Đông trên đường tới Singapore, dự kiến hải trình sẽ mất vài ngày. Theo Reuters, Bayern là tàu chiến đầu tiên của Đức đi qua Biển Đông kể từ năm 2002, vùng biển mà 40% hoạt động thương mại nước ngoài của châu Âu diễn ra. Trước đó, chính phủ Berlin khẳng định đây là sứ mệnh chứng minh Đức không chấp nhận các yêu sách lãnh thổ của Trung Quốc. Các quan chức ở Berlin cho biết, Hải quân Đức sẽ di chuyển qua các tuyến đường thương mại quốc tế. Tàu khu trục này không có kế hoạch đi qua eo biển Đài Loan. Trước đó, Mỹ đã điều tàu chiến đi qua khu vực này và bị Trung Quốc lên án kịch liệt. Hiện Đức vẫn đang ôn hòa với Trung Quốc để đạt các lợi ích an ninh và kinh tế, do Bắc Kinh đang là đối tác thương mại quan trọng nhất của Berlin. Các mặt hàng xuất khẩu sang Trung Quốc đã giúp nền kinh tế lớn nhất châu Âu giảm thiểu tác động của đại dịch Covid-19. Các quốc gia bao gồm Anh, Pháp, Nhật Bản, Úc và New Zealand cũng đang mở rộng hoạt động ở Thái Bình Dương để chống lại ảnh hưởng của Trung Quốc. Hoa Kỳ là bên chống lại các yêu sách lãnh thổ của Trung Quốc mạnh mẽ nhất. Hải quân nước này thường xuyên tiến hành các hoạt động tự do hàng hải, đưa tàu hiện diện gần một số hòn đảo tranh chấp. Trung Quốc tố Mỹ đang phá hoại hòa bình và ổn định khu vực. Washington đã đặt mục tiêu chống lại Trung Quốc vào trọng tâm của chính sách an ninh quốc gia và kêu gọi các đối tác chống lại chính sách kinh tế và đối ngoại cưỡng chế của Bắc Kinh. Thời gian qua, Mỹ đã gia tăng sự hiện diện của mình trong khu vực thông qua chiến lược xoay trục về châu Á-Thái Bình Dương, kêu gọi đồng minh giăng muôn trùng vòng vây, kềm tỏa đại kình địch Trung Quốc. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng không phải đồng minh nào cũng đồng thanh tương ứng với Mỹ do ngại đụng chạm với Trung Quốc. Giới quan sát cho rằng Nhà Trắng và Nhà Xanh tưởng đồng sàng nhưng dị mộng. Chính quyền hai nước Mỹ-Hàn chưa thực sự cùng nhau kiểm soát sức mạnh kinh tế, quân sự và ngoại giao ngày càng tăng của Trung Quốc. Khoảng cách giữa hai nước ngày càng trở nên rõ ràng khi Mỹ ra sức kêu gọi các đồng minh và đối tác của mình giải quyết những thách thức đặt ra trong chương trình nghị sự của Bắc Kinh. Trong khi đó, chính quyền Tổng thống Moon Jae-in lại có chiến lược đứng ngoài cuộc chơi, tránh nghiêng về bên nào. Mỹ là đồng minh thân cận của Hàn Quốc, nhưng Bắc Kinh lại là đối tác thương mại lớn nhất của Seoul. Đó là lý do chính quyền Tổng thống Moon tỏ ra không mấy mặn mà với việc chống Trung. Theo các nhà phân tích, mặc dù Liên minh Hoa Kỳ-Hàn Quốc từ trước đến nay vẫn tập trung vào việc ngăn chặn các mối đe dọa từ Triều Tiên, nhưng các nhà hoạch định chính sách của Washington ngày càng có mong muốn hợp tác với Seoul như một phần trong chính sách chống Trung. Thời gian gần đây, chủ đề Trung Quốc dần phủ bóng lên các chương trình nghị sự trong chuyến công du châu Á của các giới chức Mỹ, áp cả các vấn đề phi hạt nhân hóa Triều Tiên hay thắt chặt liên minh. Giới chuyên gia cho rằng việc so sánh tiếp cận Trung Quốc giữa Mỹ-Hàn chẳng khác nào đang khoét sâu sự khác biệt giữa hai nước. Để liên minh Mỹ-Hàn duy trì bền vững, Hoa Kỳ phải nhận thức rõ ràng những cái khó của Hàn Quốc trong việc tham gia chống Trung. Muốn kéo Seoul về phía mình, Washington cần tạo ra các cơ chế cho phép nước này chấp nhận rủi ro lớn hơn nếu chọn bước vào sàn đấu. Thưa quý vị, ông Lý Tùng, đại sứ Trung Quốc về vấn đề giải trừ quân bị mới đây, kêu gọi cần phải thiết lập và thi hành luật pháp quốc tế đối với việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong quân đội nhằm ngăn cản các cuộc chạy đua vũ trang và nguy cơ xảy ra thảm họa đối với toàn nhân loại. Đại sứ giải trừ quân bị của Trung Quốc ở Liên Hiệp Quốc Lý Tùng cho rằng công nghệ AI hiện đã phát triển đến mức có thể định hình chiến tranh trong tương lai, đe dọa gây ra khủng hoảng toàn cầu. Vì vậy, quốc tế cần có công cụ pháp luật để ngăn cản chiến tranh hay sự bá quyền. Ông Lý phát biểu như trên tại một hội nghị về các loại vũ khí thông thường do Liên Hiệp Quốc tổ chức từ hôm thứ Hai, 13 tháng 12 ở Geneva.
Quan chức Trung Quốc cũng cảnh báo toàn cầu phải chú ý nhiều hơn về nguy cơ phát triển vũ khí AI tràn lan. Phía Trung Quốc đã đưa ra bản đánh giá về vũ khí AI, trong đó kêu gọi các nước tuân thủ luật nhân đạo quốc tế và chuẩn mực đạo đức khi phát triển vũ khí AI hay chiến tranh AI để tránh chúng bị lạm dụng và sử dụng sai cách. Bản báo cáo cũng đề xuất cơ chế đa phương để tăng cường trao đổi hợp tác, giúp các nước đang phát triển cũng có thể tiếp cận công nghệ AI nhằm đảm bảo quyền lợi của mọi quốc gia về chế tạo và sử dụng công nghệ cho mục đích hòa bình. Trung Quốc cực kỳ quan tâm đến các loại công nghệ quân sự mới nổi, bao gồm AI. Bắc Kinh đang đổ số tiền khổng lồ ra sức sáng tạo và phát triển vũ khí ứng dụng trí thông minh nhân tạo. Theo một báo cáo của Mỹ, trong thời gian tới, quân đội Trung Quốc sẽ đẩy mạnh ứng dụng AI và robot tiên tiến với các mục đích như thâm nhập và khai thác dữ liệu, hỗ trợ ra quyết định sản xuất, triển khai hệ thống tự hành, v.v. Trung Quốc là một trong những nước tiên phong về sử dụng thiết bị không người lái và công nghệ AI trong quân đội. Mỹ-Nga cũng tham gia vào cuộc đua tranh khốc liệt này, có thể định hình các cuộc chiến trong tương lai. Tuy nhiên, khoa học công nghệ có lẽ đang phát triển nhanh hơn các quy định luật pháp quốc tế, làm dấy lên lo ngại các cỗ máy với trí tuệ nhân tạo có thể biến thành sát thủ vô tình, tự động kích hoạt tấn công, gây thương vong lớn ngoài tầm kiểm soát đối với người vô tội. Nhằm kiềm chế hiểm họa này, Liên Hiệp Quốc mỗi năm tổ chức cuộc họp xem xét lại hiệp ước về vũ khí thông thường và vũ khí mới nổi. Đây là một tiến trình quốc tế quan trọng để các nước đàm phán với nhau liên quan đến hệ thống tự hành có sức sát thương lớn. Đến nay, hiệp ước có chữ ký của 125 nhà nước. Một diễn biến khác trong cuộc đối đầu nảy lửa giữa hai cường quốc Mỹ-Trung, Hạ viện Mỹ chiều thứ Ba 14 tháng 12 vừa nhất trí bỏ phiếu ủng hộ dự luật cấm tất cả mọi hàng hóa từ khu tự trị Tân Cương Trung Quốc, trừ khi chính phủ Mỹ xác nhận loại hàng hóa đó không phải làm ra bởi lao động cưỡng ép. Theo trang tin Axios, Thượng nghị sĩ Marco Rubio và Hạ nghị sĩ Jim McGovern đã đồng thuận về nội dung pháp lý của đạo luật ngăn ngừa cưỡng ép lao động người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki vào hôm thứ Ba cũng lần đầu tiên xác nhận Tổng thống Joe Biden sẽ ký ban hành luật. Phát ngôn viên Nhà Trắng cho biết, chúng tôi đã thể hiện rõ, có cùng quan điểm với Quốc hội, rằng chúng ta phải có hành động bắt Trung Quốc chịu trách nhiệm về ngược đãi nhân quyền và cưỡng ép lao động ở Tân Cương. Chúng tôi cũng đã có hành động trên trường quốc tế về vấn đề này. Cụ thể, Mỹ đã dẫn dắt nỗ lực của G7 về áp đặt trừng phạt tài chính và hạn chế thị thực dựa trên đạo luật Magnitsky. Đây là đạo luật được chính phủ Mỹ ban hành năm 2017 để trừng phạt pháp nhân bị cho là vi phạm nhân quyền, đóng băng tài sản của họ và cấm họ nhập cảnh vào Hoa Kỳ. Nhà Trắng nói rằng việc cùng G7 trừng phạt Trung Quốc do vi phạm nhân quyền đã thể hiện cam kết của Hoa Kỳ để bảo vệ quyền cơ bản của con người. Đạo luật ngăn ngừa cưỡng ép lao động người Duy Ngô Nhĩ sẽ là cột mốc đáng chú ý trong nỗ lực của lưỡng đảng Mỹ để trừng phạt chính phủ Trung Quốc. Washington đã liên tục cáo buộc Bắc Kinh có hành vi diệt chủng người Duy Ngô Nhĩ và các sắc tộc Hồi giáo thiểu số khác. Đạo luật nói trên sẽ cấm mọi nhập khẩu hàng hóa từ Tân Cương, trừ một số ít trường hợp. Được biết, nhiều tập đoàn lớn như Nike và Coca-Cola đã vận động hành lang chống lại dự luật, lo ngại nó sẽ gây ra hậu quả to lớn với chuỗi cung ứng Hoa Kỳ, vốn phụ thuộc sâu sắc vào ngành công nghiệp Trung Quốc. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã lên tiếng mạnh mẽ, chỉ trích Trung Quốc thực hiện chính sách giam giữ hàng loạt, giám sát cưỡng ép lao động, kiểm soát tỷ lệ sinh của người Duy Ngô Nhĩ. Nhưng trước đây, chính quyền ông Biden có vẻ không xúc tiến biện pháp trừng phạt. Điều đó khiến nhiều chính trị gia Cộng hòa cáo buộc rằng một số quan chức Nhà Trắng, chẳng hạn như đại sứ về khí hậu John Kerry, đã vận động chống lại dự luật nhằm đảm bảo Mỹ có thể hợp tác với Trung Quốc trong một số vấn đề như biến đổi khí hậu. Chính phủ của ông Biden đã mạnh mẽ bác bỏ quan điểm này và sắp tới đạo luật về Tân Cương được ban hành sẽ là câu trả lời rõ ràng nhất. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đã thông báo Mỹ về việc đình chỉ thảo luận mua tiêm kích tàng hình F-35 theo Reuters. Được biết, đây là một phần trong thương vụ trị giá 23 tỷ đô la Mỹ, gồm cả máy bay không người lái và nhiều loại khí tài tiên tiến khác. Trước đó, Mỹ đã trì hoãn bán 50 máy bay F-35 của hãng quốc phòng Lockheed Martin cho UAE do những lo ngại đang gia tăng ở Washington về mối quan hệ nồng ấm hơn của Abu Dhabi với Bắc Kinh, bao gồm sử dụng công nghệ 5G Huawei ở UAE. Một quan chức UAE xác nhận với Reuters, nước này đã đình chỉ thương vụ F-35 với lý do là cân nhắc lại nhiều yếu tố như yêu cầu kỹ thuật, hạn chế vận hành và tương quan giữa lợi ích so với giá thành. Quan chức nói thêm, Mỹ vẫn là nhà cung cấp mà UAE nghĩ đến khi cần có vũ khí quốc phòng hiện đại và thương vụ F-35 có thể được thảo luận lại trong tương lai. Reuters dẫn một nguồn thạo tin cho biết đàm phán đã trì trệ suốt nhiều tháng qua do Mỹ và UAE không thống nhất về cách triển khai tiêm kích tàng hình F-35 và Mỹ có thể chuyển giao công nghệ đến mức độ nào cho UAE. Trước đó, UAE từng ký thỏa thuận mua 50 máy bay F-35 và 18 máy bay không người lái có vũ trang từ nhà sản xuất Mỹ.
Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby cũng từng khẳng định quan hệ đối tác giữa Mỹ và UAE mang tính chiến lược và phức hợp hơn là chỉ đơn thuần mua bán vũ khí. Ông Kirby đã tránh trả lời trực tiếp câu hỏi về F-35. UAE, một trong những đồng minh thân thiết nhất của Mỹ ở Trung Đông, từ lâu thể hiện ý định sở hữu tiêm kích tàng hình F-35 và cơ hội đàm phán mua bán đã mở ra từ khi UAE bình thường hóa quan hệ với Israel vào tháng 8 năm 2020. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, các vệ tinh vốn đóng vai trò sống còn với công tác liên lạc thông tin trong quân đội, đặc biệt là trong thời chiến. Có lẽ do vậy mà sau khi cáo buộc Nga phóng tên lửa diệt vệ tinh hồi tháng trước, Mỹ tin rằng họ cần phải tăng tốc củng cố mạng lưới vệ tinh nước này. Mới đây, Reuters đưa tin Mỹ đang diễn tập khả năng chống chịu của vệ tinh trước mối đe dọa từ Nga và Trung Quốc trong không gian. Theo Reuters, các cuộc diễn tập có sự hỗ trợ của máy tính, bao gồm viễn cảnh kẻ địch bắn hạ vệ tinh, theo dõi tên lửa, gây nhiễu vệ tinh và các hiệu ứng chiến tranh điện tử khác. Đây là những chiến thuật khả thi trong chiến tranh không gian. Những vệ tinh thật không cần phải tham gia vào các cuộc mô phỏng này. Trong chuyến thăm tới căn cứ lực lượng không gian Schriever ở Colorado, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Kathleen Hicks đã theo dõi cuộc tập huấn không gian giả định có tên là Space Flag. Đây là cuộc tập trận thứ 13 như vậy và là cuộc tập trận thứ 3 có sự tham gia của các đối tác như Anh, Canada và Úc. Cuộc thử nghiệm diễn ra sau khi Nga thử thành công tên lửa diệt vệ tinh hồi tháng trước. Sự kiện khiến giới chức Mỹ tin rằng họ cần phải tăng tốc củng cố mạng lưới vệ tinh của Mỹ, tăng cường sức phòng thủ trước đòn tấn công của địch thủ. Được biết, cuộc tập trận không gian kéo dài 10 ngày, bao gồm một nhóm đóng vai địch thủ có khả năng tấn công trên không gian như Nga hoặc Trung Quốc. Dù Washington lo ngại về mối đe dọa trong không gian từ Nga, nhưng Nga không phải là quốc gia đầu tiên tiến hành thử nghiệm chống vệ tinh. Mỹ thực hiện lần đầu tiên vào năm 1959, khi các vệ tinh còn rất hiếm và mới. Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Iran và các cường quốc, mới đây Đại sứ Pháp bày tỏ lo ngại rằng cánh cửa đối thoại vẫn còn để mở, nhưng các bên đã nhanh chóng đi về phía cuối con đường. Iran đã tiến sát mức làm giàu uranium, không thể quay đầu lại, và thỏa thuận có nguy cơ sụp đổ hoàn toàn. Cụ thể, Đại sứ Pháp tại Liên Hiệp Quốc Nicolas de Rive vào hôm thứ Ba nói với các phóng viên rằng chúng ta đang đến gần thời điểm mà chương trình hạt nhân Iran sẽ hoàn toàn xóa sổ JCPOA. JCPOA là viết tắt của Kế hoạch hành động toàn diện chung do Iran vào năm 2015 ký kết với 6 cường quốc Anh, Trung Quốc, Pháp, Đức, Nga và Mỹ. Đại sứ Pháp cho biết Iran cần phải chọn lựa giữa sự sụp đổ hoàn toàn của JCPOA hoặc là đàm phán để có một thỏa thuận công bằng và toàn diện. Iran đang tăng tốc phát triển hạt nhân đến mức đẩy tất cả chúng ta về phía cuối của con đường. Nhà ngoại giao Pháp làm rõ quan điểm rằng chương trình hạt nhân Iran đang ở mức tiên tiến nhất từ trước đến nay. Sự leo thang này gây đe dọa nền hòa bình toàn cầu và hệ thống không phổ biến vũ khí hạt nhân. Được biết, theo thỏa thuận năm 2015, Iran cam kết kiềm hãm chương trình hạt nhân mà phương Tây lo ngại được dùng để phát triển vũ khí hủy diệt. Đổi lại, Tehran sẽ được Mỹ, Liên minh châu Âu và Liên Hiệp Quốc dỡ bỏ một số trừng phạt. Tuy nhiên, năm 2018, Tổng thống Donald Trump đã đơn phương rút Mỹ khỏi thỏa thuận và tái áp đặt các lệnh trừng phạt. Khoảng một năm sau, Iran cũng vi phạm các hạn chế về làm giàu uranium. Hiện giờ hai phía Iran và Mỹ vẫn đàm phán gián tiếp ở thủ đô Viên, nước Áo, trong khi quan chức các nước làm cầu nối trung gian để nỗ lực hồi sinh JCPOA. Việc thảo luận trực tiếp không thể diễn ra vì Iran kiên quyết từ chối ngồi chung bàn tròn với quan chức Mỹ. Sau khi hứng chịu trận lốc xoáy khủng khiếp, những việc làm tử tế đã được lan tỏa khắp bang Kentucky, Mỹ. Người dân niềm nở chuẩn bị chỗ ở cho những gia đình bị mất nhà sau thảm họa. Nhiều người khác tự nguyện đem dụng cụ đến phát quang cây cối bị gãy đổ. Các nhà hàng phát phiếu ăn miễn phí cho người dân. Các nhóm thiện nguyện cũng đã đến vùng Mayfield, phía tây Kentucky, nơi có gần 10.000 người lao động sản xuất nông nghiệp để phát đồ ăn và quần áo cho người dân. Nhiều người dân địa phương cho biết họ không còn nhận ra quê hương mình sau khi trở về từ nơi khác. Tháp nước lâu đời và nhiều tòa nhà lịch sử của trung tâm thành phố, có công trình có từ thế kỷ 19 cũng đã bị san phẳng, chỉ còn lại đống gạch vụn. Hiện quỹ cứu trợ của bang Kentucky đã nhận về khoảng 30.000 khoản quyên góp với tổng trị giá hơn 4 triệu đô la Mỹ. Thống đốc bang cho biết đợt tiền đầu tiên sẽ dùng để trả cho chi phí tang lễ. Mỗi gia đình sẽ được nhận hỗ trợ 5.000 đô la Mỹ. Khép lại bản tin hôm nay, chúng ta hãy đến thăm bang Bavaria xinh đẹp của nước Đức với những tòa lâu đài tráng lệ và những con đường cổ kính. Thế nhưng hôm nay, Ngọc Mai muốn giới thiệu với quý vị một điều thú vị khác, đó là một cửa hàng bánh ngọt nảy ra sáng kiến thêm tảo biển vào món ăn tráng miệng. Nghe là có vẻ kỳ lạ, nhưng món ăn này vừa ngon lại vừa thân thiện với môi trường.
Thợ làm bánh Ludovic Gebborn chia sẻ, dĩ nhiên khi đến Bavaria, mọi du khách đều thốt lên cái gì thế này. Tôi không thích mùi tanh này và món bánh này không ăn được đâu. Thế nhưng khi anh Gebborn thuyết phục mọi người dùng thử, họ bắt đầu nhận ra món bánh rất vừa miệng. Nó không có mùi tanh như cá mà có vị tự tự như các loại hạt. Món bánh nghe kỳ lạ nhưng thực ra lại đem đến cảm giác bùng nổ vị giác. Đầu bếp chuyên về chocolate và các món ngọt Gebborn vốn đã khá nổi tiếng khi anh sáng tạo nhiều món bánh mì và bánh ngọt mang màu sắc quốc kỳ Đức nhân dịp cúp vô địch bóng đá Euro. Món bánh ngọt tảo biển không chỉ đầy màu sắc mà còn phát sáng khi chiếu tia UV. Đầu bếp Gebborn chia sẻ ý tưởng với nhà khoa học Thomas Bruck tại Đại học Munich. Sau đó, khoa học gia cung cấp cho anh Gebborn những nguyên liệu cần thiết từ tảo biển. Tảo được nuôi trong môi trường nước mặn và nước lợ, nơi chúng có hiệu suất quang hợp cao gấp 3 đến 4 lần so với những loài thực vật trồng trên cạn, nghĩa là chúng tăng trưởng nhanh gấp 10 và liên tục hấp thụ khí CO2. Khoa học gia Bruck cho biết tảo thực sự là siêu thực phẩm mới. Nó phù hợp để chống biến đổi khí hậu vì tảo hấp thụ CO2 để tăng trưởng. Vì vậy nếu đưa tảo vào thức ăn, chúng ta cũng đã giúp ích cho ngăn chặn biến đổi khí hậu. Và dùng tảo làm thức ăn cũng không phải là một sáng kiến quá mới lạ. Ông Bruck cho biết người Aztec ở Trung Mỹ thời hậu cổ điển cũng đã trồng và ăn tảo. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FPNC.